Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món miến trộn rau củ quả. Đây là một món ăn rất ngon, giàu vitamin, giàu chất xơ, ít tinh bột và rất tốt cho sức khỏe. Nếu bạn yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm ớt chuông, cà rốt, táo, rau xanh, miến, trứng, đường, nước mắm, mì chính, giấm. Các bạn sẽ chọn lại giấm táo để cho cái độ chua của nó giảm đi và ngon hơn. Nếu không chúng ta dùng chanh cũng được. Nấm hương và nấm mộc nhĩ, tỏi, ớt. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ sơ chế ớt chuông trước, và chúng mình sử dụng khoảng một nửa quả ớt chuông này thôi nhé. Sau đó chúng ta bỏ phần lõi trắng và phần hạt bên trong. Sau đó chúng ta sẽ thái sợi vừa ăn. Các bạn thái miếng ớt vừa phải, không nên dày quá hoặc mỏng quá, để lát nữa chúng ta sẽ trần sơ lên, miếng ớt sẽ giữ nguyên được độ giòn. Tiếp theo là cà rốt, chúng ta sẽ bào sợi. Rau xanh chúng ta sẽ cắt khúc vừa ăn. Tiếp đến là mộc nhĩ và nấm hương, chúng ta cũng thái sợi. Đối với mộc nhĩ thì chúng ta sẽ thái sợi dày một chút để giữ nguyên được độ giòn. Còn nấm hương chúng ta sẽ thái lát mỏng hơn, để lát nữa khi xào thì món nấm hương sẽ không bị dai. Tiếp theo táo chúng ta sẽ gọt vỏ và thái thành lát mỏng. Sau đó chúng ta lại thái thành từng sợi nhỏ vừa ăn. Tiếp đến là chúng ta sẽ pha nước mắm. Mình sẽ sử dụng khoảng một thìa canh nước mắm, một thìa canh đường, một thìa cà phê mì chính và một nửa thìa canh tỏi ớt băm nhỏ. Sau đó chúng ta sẽ cho thêm vào đây khoảng 2 đến 3 thìa nước lọc. Sau đó chúng ta sẽ cho thêm khoảng 2 đến 3 thìa canh giấm. Tùy theo sở thích của mỗi người, chúng ta có thể tăng hoặc giảm cái lượng giấm này nhé. Nếu không có giấm táo thì chúng ta có thể sử dụng chanh. Tiếp theo chúng ta sẽ cho nước lên để chúng ta trần miến. Sau khi cho miến vào, chúng ta sẽ đậy vung và đun miến trong khoảng 1 phút. Các bạn lưu ý khi luộc miến chúng ta không nên luộc kỹ quá, và chúng ta khi thử sợi miến thấy vẫn còn hơi dai là được. Nếu các bạn luộc kỹ quá thì miến sẽ bị bết dính và không ngon. Khi miến chín chúng ta sẽ vớt miến ra một cái tô. Khi miến vẫn còn nóng thì chúng ta sẽ cho thêm vào đây khoảng một thìa canh dầu ăn. Sau đó trộn đều. Mục đích chúng ta cho dầu ăn vào trong miến để giúp cho miến tơi hơn, mềm hơn và không bị bết dính. Nếu sợi miến quá dài thì chúng ta sẽ dùng kéo để cắt ngắn lại. Sau đó chúng ta sẽ cho thêm khoảng 2 đến 3 thìa canh nước mắm vừa pha ban đầu vào để chúng ta đảo đều cho ngấm gia vị. Tiếp đến là chúng ta sẽ cho nước lên để luộc rau. Rau cải chúng ta luộc chín tới, không nên luộc nhừ quá, như vậy rau sẽ không còn độ giòn. Khi rau chín chúng ta sẽ vớt ra một cái tô. Tiếp đến là chúng ta sẽ trùng sơ phần ớt chuông. Chúng ta chỉ trùng sơ thôi nhé. Nếu các bạn đun để sôi lên thì cái phần ớt chuông này sẽ mất giòn và không ngon. Sau đó chúng ta sẽ vớt ra tô luôn. Tiếp đến là cà rốt thái sợi, chúng ta cũng cho vào nước sôi và trần sơ. Sau đó vớt toàn bộ ra.
Tiếp theo là chúng ta sẽ xào phần nấm hương và mộc nhĩ. Phần nấm hương và mộc nhĩ thường hay dai nên chúng mình sẽ cho thêm vào đây một chút nước, sau và một chút bột canh, sau đó đảo đều và vặn nhỏ lửa đến khi mộc nhĩ và nấm hương chuyển sang màu trong là được. Sau đó chúng ta sẽ đổ ra tô. Tiếp đến là hành tỏi ớt bao nhỏ, táo thái sợi. Sau đó chúng ta dùng đũa đảo đều toàn bộ phần rau củ quả. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành rán trứng. Sau đó cho thêm vào đây một chút nước mắm. Để cho trứng được dai hơn thì chúng ta sẽ cho thêm vào trong trứng một thìa canh bột năng và đánh tan. Tiếp theo là cho chảo lên và thêm vào một chút dầu để chúng ta rán trứng. Khi trứng được thì chúng mình sẽ thái trứng thành từng sợi. Sau đó chúng ta cho phần trứng thái sợi vào trong tô rau củ quả. Tiếp đến là miến và phần nước mắm pha ban đầu chúng ta sẽ đổ toàn bộ vào trong tô. Sau đó chúng ta dùng đũa để đảo đều. Và bây giờ mình trình bày thành phẩm lên đĩa thôi. Rất ngon các bạn, rất hấp dẫn và màu sắc cũng rất đẹp nữa. Và bây giờ mình sẽ ăn thử. Cảm nhận đầu tiên khi ăn đó là các loại rau củ quả vẫn giữ nguyên được độ giòn, vị ngọt, hòa quyện các hương vị lại với nhau, tạo nên một món ăn rất tuyệt. Điều đặc biệt là món ăn này không hề ngán và rất ngon. Vậy là mình vừa hướng dẫn xong cho các bạn cách làm món miến trộn rau củ quả rất ngon và cũng rất đơn giản phải không? Nếu bạn yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và nhớ đừng quên nhấn nút đăng ký và bấm chiếc chuông bên cạnh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.